Chuyện đó xảy ra vào một ngày tôi đi chơi ở biển với bạn thân. Trong lúc cậu ấy đang tán gẫu với những cô gái và tán tỉnh họ, thì tôi lại đi dạo trên bờ biển. Không khí lúc đó thật yên bình, chứ không ồn ào như ở trên thành phố, nơi mà tôi sống. Đang đi thì tôi nhìn thấy một chiếc vỏ ốc rất đẹp. Tôi liền cầm nó lên và nhìn ngắm nó. Chiếc vỏ ốc xanh biếc và khác hoàn toàn với những vỏ ốc khác, làm tôi không kìm lòng được mà đặt nó lên tai để nghe. Âm thanh giống như tiếng sóng biển vậy, thật dễ chịu và êm tai. Tôi liền mang nó theo mình. Lúc về nhà sau chuyến đi biển đó, tôi nhanh chóng quay lại với công việc và đi làm thường xuyên. Điều đặc biệt là khi về nhà, tôi lại thấy căn nhà sạch sẽ hơn những ngày khác, và ở phía bàn bếp, cơm canh đã dọn ra đầy ở trên bàn. Thật kỳ lạ, chắc chắn có ai đó đang ở trong nhà tôi. Tôi đi tìm một hồi thì lại chẳng thấy gì cả. Bỗng nhiên sự chú ý của tôi lại va vào con ốc mà tôi nhặt được ở trên bãi biển hôm nọ. Tôi cầm chiếc vỏ ốc trên tay và cố gắng để nhìn vào bên trong, nhưng bên trong lại chẳng có gì cả. Lúc này tôi lại nhớ đến câu chuyện về nàng tiên ốc mà mẹ hay kể cho tôi nghe vào buổi tối và khẽ mỉm cười. Tôi không tin cho lắm vào câu chuyện này, nhưng cứ thử xem có chuyện gì xảy ra hay không. Sang ngày hôm sau, tôi cố tình đi làm, nhưng đi được nửa đường thì lại lẻn về nhà để xem những gì sẽ xảy ra với chiếc vỏ ốc đó. Tôi hé mở cánh cửa và lén nhìn vào trong. Bên trong nhà vẫn yên tĩnh như chẳng có gì xảy ra cả. Rồi bỗng có một tiếng động từ bên trong phá tan đi không khí yên lành đó. Tôi đoán chắc chắn là do nàng tiên ốc làm, nên nhanh chóng chạy vào trong phòng. Tôi nhìn vào chiếc vỏ ốc thì thấy có thứ gì đó. Chắc là nàng tiên ốc rồi. Tôi liền ném chiếc vỏ ốc xuống nền nhà và nó vỡ ra. Bỗng nhiên, tôi thấy chóng mặt kinh khủng, và những gì tôi còn thấy trước khi đổ rạp xuống đất chính là hình của người em gái đang hốt hoảng chạy đến gần tôi. Xưa có bà già nghèo, chuyên mò cua bắt ốc. Một hôm bà bắt được một con ốc xinh xinh, vỏ nó biêng biếc xanh, không giống như ốc khác. Bà thương không muốn bán, bèn thả vào trong chum. Rồi bà lại đi làm, đến khi về thấy lạ, sân nhà sao sạch quá, đàn lợn đã được ăn, cơm nước nấu tinh tươm, vườn rau tươi sạch cỏ. Bà già thấy chuyện lạ, bèn cố ý rình xem, thì thấy một nàng tiên bước ra từ chum nước. Bà già liền bí mật đập vỡ vỏ ốc xanh, rồi ôm lấy nàng tiên, không cho chui vào nữa. Hai mẹ con từ đó rất là yêu thương nhau.